Chào mừng các bậc phụ huynh và các bạn nhỏ đã quay trở lại với bản tin Mầm non Ninh Khánh. Hè rực nắng đang đến gần, những chuyến đi biển và bơi lội thú vị đang chờ chúng ta. Nhưng các bạn ơi, hãy cùng ghi nhớ những bí kíp để luôn an toàn nhé. Để phòng chống đuối nước, chúng mình cần nhớ: thứ nhất, tuyệt đối không tự ý đến gần ao, hồ, sông, suối hay bể bơi một mình nhé. Thứ hai, khi đi tàu thuyền hoặc đi bơi, đừng quên mặc áo phao xinh xắn. và thứ ba, hãy tập các động tác làm nóng cơ thể trước khi xuống nước để tránh bị chuột rút. Các bạn nhỏ hãy luôn ghi nhớ những điều này để có một mùa hè thật vui và an toàn nhé. Nhà trường mong quý phụ huynh luôn đồng hành, quan sát và bảo vệ các con trong mọi lúc. Việc trang bị kỹ năng bơi lội và xử lý tình huống cơ bản sẽ giúp các con tự tin và an toàn hơn trong mùa hè này. Vì một mùa hè an toàn và bổ ích, hãy cùng chung tay phòng chống đuối nước. Bản tin Trường Mầm non Ninh Khánh xin chào và hẹn gặp lại!